Chào mừng các bạn quay lại với kênh của Hà, mình sẽ giới thiệu đến bạn bộ phim Yêu Kẻ Bắt Cóc. Đây là bộ phim tình cảm lãng mạn năm 1999 của Nhật Bản, tên tiếng Anh là The Perfect Education. Một người đàn ông già lớn tuổi thích một cô gái, ông lên kế hoạch bắt cô về nhà và dùng phương pháp riêng của mình để giáo dục cô gái dần yêu mình. Xem xong phim này mà nạn bắt cóc gia tăng thì thật là tai hại. Hà không khuyến khích hay cổ suý cho điều này. Đây chỉ là một câu chuyện phim thú vị và kết phim thì bạn biết đó, làm điều sai trái bao giờ cũng nhận lãnh hậu quả. Kuniko, cô gái xinh đẹp, tóc ngắn, da trắng như trứng gà bóc, đang chạy bộ để cải thiện body ngọt nước của mình, thì bị bắt đi bởi một người đàn ông. Thì ra là một ông già cô đơn. Ông ta tự giới thiệu mình là Iwisono, một nhân viên bán hàng tại một công ty. Ông đã phải lòng cô gái này từ lâu. Đây không phải là con mồi tình cờ mà ông ấy đã lên kế hoạch này trong một thời gian dài. Khi cô gái tỉnh lại và bắt đầu kêu cứu, Iwisono nói rằng ông sẽ băng miệng cô lại nếu cô còn gây ầm ĩ, và xin lỗi vì đã trói cô lại. Ông khẳng định mình sẽ không làm hại cô, và ông sẽ có cách làm cho cô yêu ông trong một thời gian ngắn. Ông kể cho nàng câu chuyện dài lê thê về tình sử của cuộc đời mình. 15 năm về trước, ông kinh doanh đồ nội thất. Một ngày nọ một cô gái đến xin làm nhân viên. Ông thích cô ấy, nhưng cô gái lại đính hôn với người đàn ông khác. Một hôm, ông đã làm một việc xấu xa, đó là bóc bánh cô gái trong nhà kho. Khi nàng không đồng ý, cô gái bật khóc bỏ đi. Hôm sau, cha mẹ nàng và vị hôn phu chưa cưới đến đòi lại công bằng cho cô gái. Không may là cô gái đó mang thai, và Iwisono đã chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Ông cưới nàng về làm vợ. Sau 3 năm sống trong cuộc hôn nhân không tình yêu, cô gái bỏ đi, để lại đứa con trai cho Iwisono. Sau khi trút bỏ hết bầu tâm sự cùng Kuniko, ông nói rằng ông sẽ không ép buộc cô. Ông sẽ không bao giờ đụng vào cô nếu cô không đồng ý. Tất cả những gì ông ấy muốn là tình yêu từ Kuniko chứ không phải là thể xác của cô ấy. Nghĩ rằng ý nghĩ của người đàn ông này thật điên rồ và phi lý, làm sao nạn nhân lại có thể yêu kẻ bắt mình. Kuniko rất tức giận. Sáng hôm sau, người đàn ông già chuẩn bị bữa ăn sáng cho cô gái, cả hai ngồi yên bình bên nhau thưởng thức bữa ăn như một gia đình bình thường. Ông nói với cô rằng đừng cố gắng tìm người cứu giúp vì mọi người xung quanh đây đều đang bận rộn với công việc của mình. Họ sẽ không bận tâm đến cô đâu. Nghe đến đây, Kuniko đã hét thật to, mong sẽ có người nghe thấy. Iwisono đã băng miệng và trói cô gái lại để đảm bảo cô yên trong nhà. Sau khi ông đi làm, cô gái đã cố tạo âm thanh trong nhà để mong có người nghe thấy. Một sinh viên lười học đang ngủ ngày tình cờ nghe thấy âm thanh từ căn phòng của người hàng xóm, nhưng vì quá buồn ngủ nên anh ấy đã bỏ qua. Lúc này trong văn phòng làm việc, nữ đồng nghiệp mũm mĩm mời ông đến nhà cùng mình tâm sự mỏng, nhưng ông từ chối với lý do bận xử lý đơn hàng từ một VIP. Buổi trưa, ông tranh thủ về nhà và mang thức ăn cho cô gái. Kuniko giả vờ ngủ, ông đánh thức cô gái dậy ăn cơm. Trước khi đi, ông chỉ trói tay cô, còn lại để nàng tự do đi lại trong nhà vì ông đinh ninh rằng chỉ có một lối ra duy nhất, và ông đã khóa chặt cửa ra vào. Căn hộ ở trên cao nên cô gái không thể thoát ra qua đường cửa sổ. Ông ta đến nhà máy đối diện với ngôi nhà và dùng ống nhòm để quan sát cửa sổ nhà mình. Ông muốn xem liệu cô gái có tìm cách trốn thoát không. Khi thấy cô gái đến bên cửa sổ nhưng lại đi vào trong, điều này làm Iwisono rất vui mừng. Đêm đó, ông mang đồ ăn mua được từ một nhà hàng về cho cô gái, nhưng cô không muốn ăn vì không hợp khẩu vị. Nàng muốn ăn bánh kẹp của cửa hàng gà rán. Iwisono lập tức chạy đến cửa hàng KFC để mua tất cả đồ ăn mà cô gái đang thèm. Kuniko rất vui khi được ăn những món mà cô yêu thích. Để cảm ơn hành động tốt bụng của kẻ bắt mình, cô đề nghị tặng anh một nụ hôn nhưng Iwisono từ chối. Ông nói rằng ông chỉ hôn cô khi cô yêu ông. Em đừng cố gắng làm những điều này chỉ để cố gắng sớm thoát ra khỏi đây. Khi cô gái đi tắm, ông lão cố tình rời khỏi phòng mà không khóa cửa. Ông đến địa điểm bí mật để quan sát xem liệu cô gái có chạy trốn khỏi nhà khi có cơ hội hay không. Cô gái đã đoán biết được ý đồ của kẻ bắt cóc. Cô thản nhiên đi đến bên cửa sổ, rồi nhanh chóng quay vào trong và ở yên trong nhà. Sau tất cả những việc này, Iwisono đã tin tưởng vào cô gái. Ông ấy hạnh phúc khi thấy Kuniko không cố tìm cách để rời khỏi ông. Có vẻ như cô gái đã dần có tình cảm với ông lão. Đêm đó, cô gái lại muốn ăn cơm chó với ông già nhưng ông vẫn kiên quyết chối từ. Mọi thứ sẽ đến một cách tự nhiên vào thời điểm thích hợp. Cô gái tức giận bỏ vào giường của cô ấy. Ông lão như con chim sợ cành cong, một lần hấp tấp ăn cơm sống thời trai trẻ đã làm hỏng cả cuộc đời ông. Bây giờ ông kiên quyết, thổi cơm từ từ, quyết không ăn cơm sống. 1 tháng trôi qua, hai con người kia dần xích lại gần nhau. Để thu hút Iwisono, cô gái thậm chí còn không đeo kính và đúng thật là trông nàng thật đẹp. Cảm thấy mình đang đối xử tồi tệ với cô gái, từ lâu rồi cô không được ra ngoài hít thở không khí.
ông lão quyết định tổ chức một buổi đi phượt cùng cô gái. Cô gái ngạc nhiên với ý tưởng táo bạo này của kẻ bắt mình. Nếu em chạy trốn thì sao? Thì tôi sẽ tự cười vào mặt mình, vì tôi là một kẻ si tình ngốc nghếch. Trong khi bàn bạc về chuyến đi, cả hai cười nói rôm rả. Tình cờ bà chủ nhiều chuyện đi ngang qua và nghe thấy. Bà vào nhà và nhìn thấy một đôi dép nữ trong căn phòng của ông già độc thân. Bà tò mò và liên tục gặng hỏi ông lão. Uisono nói dối rằng tuần sau ông sẽ đón cháu gái lên ở cùng, và đôi dép đó là ông mua để tặng cho cô ấy. Dù vẫn rất thắc mắc nhưng bà đành phải rời đi. Ông lão đi vào trong và thấy lạ là cô gái thay vì hô hoán lên để cầu cứu thì lại đứng thủ thế với một con dao. Như thể cô ấy lo sợ sẽ bị bà tám kia phát hiện. Em đã có cơ hội trốn thoát, sao lại không làm? Nếu làm thì ai đi du lịch cùng anh? Cả hai đến một khu suối nước nóng và tận hưởng bên trong một khách sạn. Iwisono nói với lễ tân ở đó, Kuniko là con gái của ông. Tối hôm đó, cả hai nằm bên nhau và chỉ đơn giản là ngủ. Thế nhưng sáng hôm sau, ông lão thức dậy và thấy tay mình đã bị trói chặt. Cô gái thản nhiên đi tắm và bỏ đi. Ông lão chỉ biết câm nín ngồi nhìn cô gái ra đi, mà không thể làm gì để ngăn lại. Trong lòng như có ngàn vạn vết dao đâm. Cô gái đi đến ga tàu và đợi chuyến tàu để về thành phố. Khi chuẩn bị rời đi, cô gái chợt nhận ra hình như cô cũng đã thật sự có tình cảm với ông già cô đơn. Cô quay trở lại khách sạn và cởi trói cho Iwisono. Cả hai đã chắc chắn về tình cảm mà mình dành cho nhau, và họ đã có lần đầu tiên thật tuyệt tại căn phòng của ông lão. Nhưng đen thay là anh sinh viên lúc này xem phim Hạt Châu nhiều nên bứt rứt, mất ngủ. Anh nghe ngóng được âm thanh vui tai bên nhà hàng xóm, và bắt đầu nghi ngờ ông lão. Khi cặp đôi già trẻ đang sống hạnh phúc bên nhau, thì anh sinh viên cùng bà tám chủ nhà đến để kiểm tra căn phòng của Iwisono. Vừa hay, cô gái đã ẩn thân kịp lúc, nhưng cái kim trong bọc lâu ngày cũng tòi ra. Khu trọ ông lão bắt đầu phát sinh những lời bàn tán về mối quan hệ của ông lão và cô cháu gái trên trời rơi xuống. Anh sinh viên kể với bà chủ về âm thanh vui tai mà anh nghe thấy mỗi đêm trong phòng ông lão khiến bà chủ nghi ngờ. Một ngày nọ, anh sinh viên tình cờ nhìn thấy thông báo tình người của gia đình cô gái. Giải thưởng cho người cung cấp thông tin về cô gái là 1 triệu yên Nhật. Anh ta nhanh chân đến đồn công an báo án nhưng không nốt được tiền, vì một tay thám tử đã nhanh tay hơn anh. Hắn đã tìm được đến nhà ông lão cùng với cảnh sát. Người đàn ông già bị bắt giữ. Dù Kuniko ra sức biện minh rằng cô tình nguyện đi theo ông, nhưng đã quá muộn vì ông lão đã thú nhận hết mọi tội lỗi của mình ở trong tù. Hình ảnh cuối cùng của bộ phim cũng là hình ảnh bắt đầu phim. Cô gái lại chạy bộ một mình để cải thiện cho body thêm ngọt nước. Mong là lần này không ai đến và bắt cô đi nữa. Đây là bộ phim rất đáng xem và có nhiều tình tiết hay ho. Hà chỉ giới thiệu tóm lược nội dung đến các bạn. Cả nhà hãy xem phim để cảm nhận chính xác nhất về mạch phim. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.